bạn không cần phải học từ Nhi, các bạn đi kiếm mấy anh IT khác học cũng được. Đất nước Việt Nam của chúng ta đang rất phát triển những người làm content creator, có những người thực sự có trình độ. Chào các bạn đến với kênh YouTube của Nhi. Kéo ghế sát vô. Mắc kẹt việc kinh doanh và chuyển đổi vào AI và công việc, em nên bắt đầu từ học em ơi. Chị không biết sao chị nói tụi em học mà tụi em chị, nhưng mà vấn đề là em không biết học từ đâu luôn. Tại sao tôi mở nhóm, tại sao tôi mở lớp, tại sao tôi mở cộng đồng? Mấy người cứ ở ngoài, mấy người giống như kiểu mấy người đứng ở ngoài cái sân á, bóng đá, cái xong mấy người cứ chỉ trỏ như thể là biết là đá làm sao cho được vô lưới á, hiểu không? Các bạn phải đi vô tham gia cuộc chơi. Cái người duy nhất chiến thắng được cuộc chơi đó là những người thực sự đi vô và tham gia cuộc chơi. Các bạn ở ngoài các bạn đoán, các bạn kêu là làm sao để học AI, cách nào để học AI, trong khi các bạn đi tìm kiến thức thì các bạn phải chấp nhận rủi ro là có người dạy các bạn cái này, có người dạy các bạn cái kia. Các bạn không cần phải học từ Nhi, các bạn đi kiếm mấy anh IT khác học cũng được, mấy cái kênh khác. Đất nước Việt Nam của chúng ta đang rất phát triển những người làm content creator, có những người thực sự có trình độ, họ sẽ hướng dẫn được cho các bạn, kiếm cái người hợp gu các bạn mà học. Các bạn ngay cái Nhi cũng vậy, có rất là nhiều content của mấy anh Việt Nam á, người ta làm video rất là hay, các bạn nên coi, người ta nói chuyện rất là dễ hiểu luôn, có nhiều cái idea người ta dạy cho bạn làm sao để áp dụng được AI vô trong cái doanh nghiệp của bạn. Cho nên Nhi nghĩ là các bạn chỉ đang làm biếng thôi, được chưa? Chứ còn cơ hội thì Nhi thấy nó đầy ngay cái Nhi còn đi tự đi kiếm được mà các bạn. Còn nếu các bạn thấy tìm kiếm thông tin nó khó quá thì đi vô trong cộng đồng Nhi Lê Tim, mấy bạn sẽ bày cho các bạn cách search, cách tìm content, thậm chí tụi nó giúp nhau mấy cái đó luôn. Chị ơi muốn học cái này kiếm làm sao, cái này tìm kiếm làm sao, cái này search sao. Các bạn chỉ cần học vài ngày là các bạn có thể biết và sử dụng ChatGPT thành thục để các bạn giúp đỡ bản thân của mình, cũng như là tự học luôn. Chị ơi chị có tin câu người tính không bằng trời tính không chị? Sao nhiều người ra đi sớm quá chị? Em cảm ơn chị. Ôi cái đó chắc chắn rồi em nghĩ tại sao chị làm YouTube, chắc mọi người nghĩ như làm YouTube là bởi vì Nhi chắc là Nhi hám danh hám lợi hả? Tôi làm YouTube 6 năm rồi má, tôi không cứ khe. Làm là vì thích thôi, thiết thì làm. Tại vì sao? Tại vì chúng ta không có nhiều thời gian như chúng ta nghĩ. Tất cả video Nhi đều nói câu đó, có thể các bạn sẽ không thấm nhưng mà sự thật là vậy. Chúng ta không có nhiều thời gian như chúng ta nghĩ. Các bạn luôn nghĩ các bạn sống mãi mãi, các bạn sống muôn đời, các bạn sống trường thọ, các bạn sống như thế, các bạn gặp được một trái đào tiên, ăn trái đào vô cái trường sinh bất lão. Cái đó trong phim Ngộ Không thôi, không có đâu. Bạn tính cái thời gian bạn còn lại trên cõi đời này là bao nhiêu? Ví dụ như Nhi 32, cái cho là Nhi sống max, như nói Nhi chỉ muốn sống tới cỡ 60 là được rồi, 60 70 Nhi đi được rồi, thì Nhi cũng chỉ còn có 30 năm các bạn. 30 năm đâu có nhiều đâu, Nhi đã sống được 30 năm rồi mà. Chưa nổi cái chuyện mà drama kiếm chuyện cãi lộn qua lại mà các bạn nhìn đi trong quá khứ nó đã mất của Nhi 24 năm cuộc đời rồi. Được chưa? Năm 24 tuổi trở lên thì đời Nhi nó có độ ngáp ngáp, nó khác đi thôi. Thì bây giờ Nhi 32, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32. Nhi mới sống có 9 năm thực sự là sống cho mình. Còn trước 9 năm về trước Nhi sống cho gia đình, Nhi sống cho xã hội, Nhi sống cho sếp, cho nhân viên, cho chỗ làm, cho chồng, cho con, cho nhà chồng, cho bạn bè. 24 năm đó coi như là mình trả báo lại để mình báo kiếp trước, chắc là mình báo gì họ, kiếp này mình quay trở lại mình trả thôi. Đối với Nhi mà nói các bạn, Nhi không có nhìn thấy thời gian là cái thứ vô hạn như các bạn, cho nên cái tầm nhìn của chúng ta là khác nhau. Nhưng cho các bạn ví dụ, bây giờ các bạn đang nhìn Nhi qua cái camera đúng không? Nhi sẽ cho các bạn thấy tầm nhìn là khác nhau như thế nào. Rồi các bạn nhìn Nhi qua camera sẽ khác với các bạn nhìn Nhi trực tiếp. Tưởng tượng trước mặt các bạn đang bị che bởi cái này, các bạn ấy nhìn thấy Nhi không, đúng không? Xé miếng giấy mỏng mỏng coi nhìn được không? Không, giấy mỏng không mỏng được, giấy xin lỗi mua khăn giấy xịn quá không có mỏng. Rồi tưởng tượng giờ Nhi tháo cái cài ra đi, bạn nhìn thấy Nhi khác rồi đúng không? Đúng không? Rồi giờ Nhi là khác rồi nè, bỏ tóc ra khác cái là nhìn Nhi khác rồi. Đây chính là cái mà Nhi nói, các bạn sẽ nhìn thấy Nhi khác biệt đi dựa trên cái mà Nhi muốn cho bạn nhìn thấy. Thì ngoài kia nó cũng như vậy. Tưởng tượng thôi các bạn, có bao giờ bạn quan sát một cái cửa sổ mà nó dơ hay mà bạn lau rồi bạn không lau cái cửa sổ đó không? Và bạn thừa biết là bạn chùi cái cửa sổ đó đi thì bạn mới sạch được, nhưng mà không, bạn chọn là bạn không chùi cái cửa sổ đó và bạn để cái cửa sổ đó tiếp tục dơ hầy để bạn nhìn ra phía ngoài cái cây đó. Các bạn nhìn cái cây đó có đốm đốm trắng trắng, bạn tưởng cây đó bị bệnh, nhưng mà không phải, chẳng qua là cho bạn chưa bao giờ lau cái cửa sổ. Và cái cuộc đời nó cũng vậy, và như muốn các bạn làm vậy mỗi ngày, đi ra ngó cái cửa sổ nhà mình có lau dọn hay không. Đối với bạn
cuộc đời của bạn là do bạn tính, nhưng mà qua cái cửa sổ nhà Nhi á, cái cuộc đời của Nhi là Nhi biết rất rõ là ông trời tính. Nhi có những thứ Nhi chuẩn bị cho cuộc đời của Nhi, ví dụ như là Nhi không muốn Nhi là gánh nặng của xã hội, Nhi phải có trách nhiệm là một công dân đi kiếm tiền, lo cho con mình, lo cho đồng đội của mình, lo cho những người mình thân yêu. Nhi biết rất rõ trách nhiệm của Nhi là một công dân là gì, nhưng mà cũng song song với cái đó Nhi không có đi ra ngoài kia và tự cho mình là có nhiều quyền hạn hay sức mạnh gì để mà đi ngược lại với ông trời. Các bạn có bao giờ nghe có những cái chuyện hy hữu trên đời mà đáng lẽ người ta phải chết mà người ta 5 lần 7 lượt không chết? Còn có những người uống cái ly nước sặc cũng chết. Chính là cái mà Nhi nói, ông trời ổng có cái thứ mệnh mà bạn phải làm, và các bạn không tin vô cái đó thì đến khi nào mà đời các bạn dập bạn đủ tả tơi tả thì khi đó các bạn đi kiếm. Nhưng mà chắc chắn là người tính không bao giờ bằng trời tính hết. Như các bạn cũng thấy thậm chí cái thumbnail ngày hôm nay Nhi cũng muốn cho nó trịnh trọng một chút. Trong lòng của Nhi, bác Trọng cũng là một người mà là một cái tấm gương làm cho Nhi tự hào được gọi là người Việt Nam, và tự hào được có bác trong những cái năm vừa qua khi mà Nhi trưởng thành. Có thể Nhi cũng như tất cả các bạn, Nhi chưa bao giờ có cơ hội được gặp bác một lần trong đời. Nếu như các bạn đang coi kênh Nhi và các bạn ủng hộ những điều Nhi làm thì tất cả những cái gì các bạn chia sẻ Nhi mong là nó sẽ có một chút gì đó tôn trọng với quốc gia, và nó cũng tôn trọng đến bác và gia đình bác, và tôn trọng những cái gì mà bác, có thể bạn không biết bác là ai, nhưng mà bạn hãy nhớ trong cái cuộc đời của bạn ngày hôm nay nó có cái sự góp mặt của cái người đàn ông này 20 mấy năm qua, 30 mấy năm qua, 40 mấy năm qua. Mỗi cái người trong cái hành trình cuộc đời của bạn, dù bạn không hề gặp họ hay là bạn không biết họ one to one, tức là gặp họ trực tiếp, thì bạn cũng đừng có quên là để có được một cái cuộc sống như ngày hôm nay thì mình phải cảm ơn những cái người vĩ đại như vậy. Và các bạn cũng sẽ hỏi như là chị biết gì về bác mà chị nói là chị ngưỡng mộ, thì Nhi muốn nói là một, Nhi rất là tôn trọng và ngưỡng mộ cái sự chính trực của bác, cái sự liêm khiết, cái sự chính trực và cái sự khiêm tốn trong cái cách sống, cũng như là cái cách noi gương của bác. Nhi nói thiệt với các bạn, lúc mà Nhi ở Đà Nẵng Nhi bay về sinh á, thì cả cái sân bay là hình ảnh của bác, và Nhi đã khóc rất là nhiều, tại vì đó mới là cái cơ hội cho mình ngồi và mình tĩnh lặng lại để mình suy nghĩ về những cái người mà họ âm thầm cống hiến là như thế nào các bạn. Và bác là một trong những người Nhi là một leader nên Nhi hiểu một leader khác nghĩ như thế nào. Và các bạn đừng nghĩ leader ở đây là nó phải liên quan cái gì đến quốc gia thì nó mới gọi là leader, miễn là bạn đang quản lý con người, miễn là bạn đang vận hành và giúp những cái người khác, tạo giá trị cho họ và nâng đỡ cuộc đời của người khác, thì đó gọi là leader. Và đối với Nhi, từ một người leader đến một người leader đi trước, Nhi có một cái sự tôn trọng, respect, tôn trọng rất rất cao đối với bác. Và Nhi phải muốn những người coi của Nhi, và đây là cái sự chia sẻ chân thành của Nhi muốn những người coi của Nhi cũng cho được cái sự tôn trọng như vậy đối với bác. Và hôm nay Nhi muốn nói với các bạn là có những cái thứ các bạn học trong đời nhiều hơn là cái sự cống hiến của họ, đó là cái đức tính của họ. Và đó cũng là một trong những cái mà Nhi rất là sâu trong tim của Nhi không biết là Nhi có thể sống được cao cả được như bác hay không, nhưng mà con cảm ơn bác, bởi vì bác đang làm gương cho những cái người trẻ như con, như thế nào gọi là sống liêm khiết, như thế nào sống đúng với cái giá trị đạo đức, và như thế nào là gọi là một người sống chuẩn mực, từ cái lời nói đến hành động, đến cái cách bác sống và cái cách bác để lại. Cho nên là trong lúc đang cả quốc gia mình thương tiếc mất đi bác, thì Nhi mong là các bạn cũng thể hiện cái sự tôn trọng đó một chút, nếu như các bạn là những người coi kênh của Nhi. Đừng có quên là like, share và subscribe cái kênh của Nhi nếu các bạn coi hết video của Nhi và thích những cái điều Nhi đang làm, tiếp tục lan tỏa cho những người khác.